cố của anh Hùng, sau đó có lời ca tiếng hát để chia buồn cùng gia đình đã mất đi một người yêu quý nhất trong gia đình. Một bài hát được mang tên Trống Loạn Thanh Long Thành của soạn giả nghệ sĩ nhân dân Diễn Châu xin gì cùng thưởng thức ạ. Dạ cảm ơn.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
đi chiên và hãy đi đi cuộc tình của chúng ta đã đổ hết thật lý ước làm gì nữa. Xin chân thành là cảm ơn tình cảm tri ân của các cô chú anh chị, xin chân thành cảm ơn rất nhiều. Dạ, kính thưa mấy anh.